Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Thử tưởng tượng một thế giới nha, nơi mà ranh giới giữa con người và thế giới tự nhiên hoàn toàn bị xóa nhòa và thậm chí bị lôi ra tranh luận công khai trước bồi thẩm đoàn. Một thế giới mà luật pháp không chỉ áp dụng cho chúng ta mà còn vươn cái bóng lạnh lẽo của nó lên cả động vật hoang dã lẫn gia súc. Nghe cứ như phim viễn tưởng đúng không? Nhưng không đâu, đây là một thực tế tư pháp vô cùng u ám và kỳ quái ở châu Âu thời Trung Cổ. Trong bài phân tích này, chúng ta sẽ cùng lật lại các hồ sơ lịch sử để khám phá một hiện tượng thực sự độc đáo, những phiên tòa xét xử động vật. Thế này nhá, ai sẽ là người có lỗi khi thiên nhiên bỗng dưng trở nên tàn bạo với con người? Để trả lời câu hỏi hóc búa này, chúng ta phải lùi lại quá khứ một chút. Ở châu Âu thời Trung Cổ, người ta sống cực kỳ sát vách với các loài động vật được thuần hóa, và tất nhiên là luôn phải đối mặt với những mối đe dọa không thể đoán trước từ tự nhiên. Khi một thảm họa ập đến, kiểu như mất sạch mùa màng hay có tai nạn thương tâm xảy ra, thì việc tìm ra kẻ để đổ lỗi không chỉ là chuyện triết lý suông đâu, nó là vấn đề sống còn để duy trì trật tự của cả một xã hội đấy. Được rồi, chúng ta cùng đi sâu vào một ví dụ cụ thể nhé. Ghi chép lịch sử cho thấy, vào năm 1386, tại Falaise, Pháp, một con lợn nái đã cắn chết một đứa trẻ. Chuyện tiếp theo mới thực sự khó tin này. Thay vì bị giết thịt ngay lập tức theo phản xạ thông thường, con lợn này lại bị tống giam, đưa ra xét xử trước tòa án và bị kết tội giết người. Thậm chí, trước khi đem đi treo cổ ở quảng trường, người ta còn mặc cho nó áo ghi lê, mặc quần và đeo cả một chiếc mặt nạ người. Điên rồ hơn nữa là hồ sơ sổ sách vẫn còn ghi rõ khoản chi 10 xu và 10 deniers cho buổi hành hình này. Trong đó có cả tiền mua một đôi găng tay mới toanh cho đao phủ, để ông ta có thể kết thúc công việc với một đôi bàn tay sạch sẽ theo đúng nghĩa đen. Phần 1. Sự sụp đổ của hệ thống. Điều thực sự khiến chúng ta ngá ngửa là thái độ vô cùng nghiêm túc, rạch ròi đến mức cứng nhắc của các thủ tục này. Ví dụ như vụ án ở Lavegny năm 1457, một con lợn mẹ và 6 lợn con bị bắt quả tang sau cái chết của một cậu bé. Lợn mẹ thì chắc chắn lãnh án treo cổ rồi, nhưng bồi thẩm đoàn đã mất công xem xét cực kỳ kỹ lưỡng vai trò của 6 chú lợn con. Mặc dù bị phát hiện trong tình trạng dính đầy máu, tòa vẫn quyết định tha bổng cho chúng. Lý do vì chúng còn quá nhỏ, chưa đủ nhận thức, và quan trọng nhất là tòa đánh giá chúng bị ảnh hưởng bởi tấm gương xấu của lợn mẹ. Vâng, mọi người không nghe nhầm đâu, lợn con cũng được hưởng tình tiết giảm nhẹ đàng hoàng. Để xử lý tất cả những vụ này, hệ thống pháp luật thời đó chia thành hai khu vực rõ ràng. Bên trái, chúng ta có tòa án thế tục. Nơi này chuyên xử lý các động vật nuôi cá thể, kiểu như lợn, bò hay chó, những con trực tiếp gây thương tích hoặc giết người. Hình phạt ở đây thường là tử hình. Nhưng bên phải là tòa án giáo hội. Tòa này chuyên đối phó với những kẻ thù đông đúc và vô hình hơn, các bầy côn trùng, chuột bọ phá mùa màng. Vì không thể bắt giam từng con một, nhà thờ can thiệp bằng sức mạnh tâm linh. Họ sẽ ra lệnh trục xuất, nguyền rủa hoặc thậm chí là rút phép thông công cả một giống loài. Thật sự là một sự phân công lao động rất bài bản. Và nếu chúng ta nghĩ đây chỉ là một vài vụ lưm xùm cá biệt của một thời kỳ đen tối, thì nhầm to. Hãy nhìn vào trục thời gian này, thực tiễn xét xử động vật kéo dài suốt 7 thế kỷ lận, từ việc rút phép thông công lũ chuột chúi ở Ý vào năm 824, cho đến việc thiêu sống một con gà trống ở Thụy Sĩ vì người ta tin nó đẻ trứng, tức là có dính líu đến tà thuật. Rồi đến tận thế kỷ 18, vẫn có một con lừa được tha bổng ở Pháp nhờ dân làng ra làm chứng nhân phẩm tốt. Rõ ràng, đây là một hệ thống công nghệ pháp lý lâu đời và cực kỳ tinh vi. Phần 2. Cuộc biện hộ xuất sắc cho loài trước. Đôi khi sự quan liêu này lại biến thành một bộ phim kinh dị pháp lý đầy kịch tính, lấy bối cảnh ở giáo phận Autun, Pháp, khi toàn bộ mùa màng lúa mạch bị tàn phá. Một phiên tòa giáo hội hoành tráng được mở ra để xét xử toàn bộ loài chuột trong vùng. Nhưng ngặt một nỗi, tòa không thể kết án nếu thiếu luật sư bào chữa. Vậy là tòa chỉ định Bartholomew Chasney, một luật sư hoàn toàn có thật trong lịch sử. Thay vì chế cửa nhiệm vụ lố bích này, vị luật sư trẻ đầy tham vọng đã trước lấy cơ hội. Ông áp dụng những lỗ hổng phức tạp nhất của dân luật để tạo ra một màn biện hộ bậc thầy nhất nhì lịch sử. Ngày đầu tiên ra tòa, hiển nhiên là chẳng có con chuột nào xuất hiện cả. Bên công tố hí hửng đòi kết án vắng mặt ngay lập tức. Nhưng khoan đã, Chasney lập tức đứng lên phản đối. Với vẻ mặt tỉnh rụi và vô cùng nghiêm túc, ông chỉ ra rằng lệnh triệu tập mới chỉ được đọc ở một giao xứ, và nội dung lại chỉ nhắm tới một số con chuột. Ông lập luận, thân chủ của tôi sống rải rác khắp nơi ngoài đồng chứ đâu có tụ tập một chỗ. Thế nên, để đảm bảo đúng quy trình pháp lý, tòa án phải phát lệnh triệu tập mới và phải được tất cả các linh mục đọc lớn từ mọi nhà thờ trong toàn giáo phận. Thẩm phán nghe bùi tai quá, đành phải đồng ý hoãn phiên tòa. Ngày xét xử thứ hai đến, bọn chuột tất nhiên vẫn bặt vô âm tín. Bên công tố chắc mẩm lầm này thắng chắc rồi, nhưng Chasney lại tung ra đòn phòng thủ xuất sắc thứ hai. Ông viện dẫn một quyền cơ bản trong luật. Bị cáo có quyền không hầu tòa nếu đường đi đe dọa trực tiếp đến tính mạng của họ. Và ông hùng hồn tuyên bố rằng những thân chủ chuột của ông vô cùng tôn trọng pháp luật và rất muốn đến tòa, nhưng lại đang bị đe dọa mạng sống bởi kẻ thù truyền kiếp rình rập trên mọi nẻo đường. Vâng, đó chính là đàn mèo trong vùng. Chasney dõng dạc chất vấn trước tòa,
rằng thật bất công làm sao khi áp đặt hình phạt lên cả những cá thể chuột còn quá nhỏ hoặc ốm yếu, không có khả năng phạm tội. Dựa trên lập luận đó, ông đưa ra một yêu cầu hợp pháp, một lệnh bảo vệ lối đi an toàn. Tức là tòa phải bắt toàn bộ người dân nhốt hết chó mèo lại trong suốt thời gian diễn ra phiên xử. Thử tưởng tượng xem, việc nhốt sạch mèo trong cả một giáo phận về mặt hậu cấn là chuyện không tưởng. Chính vì sự bế tắc về mặt thủ tục rườm rà này, thẩm phán chẳng còn cách nào khác là phải hoãn phiên tòa vô thời hạn. Một bầy chuột đã lật ngược thế cờ thắng kiện chỉ nhờ vào sự chặt chẽ của chính quy trình pháp lý. Phần 3. Tiết lộ về tâm lý học. Giờ thì chắc hẳn chúng ta đều thắc mắc, tại sao những người Trung Cổ vốn thông minh và am hiểu luật pháp lại chịu đốt cả đống thời gian và tiền bạc để đi cãi nhau với động vật? Chìa khóa nằm ở một khái niệm gọi là chuỗi tồn tại vĩ đại. Hiểu nôm na thì, đối với người xưa, vũ trụ không phải là một mớ hỗn độn vô tình. Nó là một hệ thống cấp bậc cực kỳ chặt chẽ do thần linh sắp đặt. Và trong chuỗi phân cấp này, con người chiếm trệ ở đỉnh cao nhất của thế giới vật chất, nắm trong tay quyền thống trị tuyệt đối muôn loài. Vậy, điểm mấu chốt ở đây là, khi có một con lợn xé xác một đứa trẻ, hay lũ chuột gặm nát sạch lương thực, nó không đơn giản chỉ là một vụ tai nạn hay một sự xui xẻo. Nó là sự vi phạm tay trời vào cái trật tự của vũ trụ. Nó trực tiếp đập nát niềm tin rằng con người làm chủ thiên nhiên. Sự đảo lộn này khủng khiếp đến mức tạo ra một chấn thương tâm lý khổng lồ cho cả cộng đồng. Họ hoang mang và họ bắt buộc phải tìm ra một công cụ để đáp trả lại sự hỗn loạn đó. Và công cụ đó chính là pháp luật. Chúng ta thấy đấy, những thủ tục hành chính lằng nhằng được đem ra làm vũ khí để thuần hóa sự hoang dã. Thay vì ngậm ngùi chấp nhận sự thật rành là thiên nhiên rất khó lường và không thể kiểm soát, người Trung Cổ đã chọn cách kéo thiên nhiên vào sân chơi luật lệ của chính mình. Họ bắt giữ, chỉ định luật sư, rồi xét xử. Tất cả giống hệt một vở kịch trình diễn. Dùng nghe qua thì có vẻ điên rồ, nhưng vở kịch này lại rất hiệu quả. Nó xoa dịu chấn thương tâm lý, khôi phục lại trật tự và giữ cho họ cái ảo giác an toàn rằng, đấy, con người vẫn đang nắm quyền sinh sát trong tay. Khoan đã, đừng vội coi những phiên tòa này là trò hề vô nghĩa của lịch sử. Tác động của nó thực chất lại cực kỳ sâu rộng. Quay lại với vị luật sư Bartholomew Chastany nhé. Nhiều năm sau vụ án của bọn chuột, ông đã ra mặt bào chữa cho phái Waldenses, một nhóm người bị săn lùng với tội danh dị giáo. Đỉnh cao là ở chỗ, ông đã dùng chính vụ án bầy chuột năm xưa làm tiền lệ. Chastany lập luận sắc lẹm rằng, nếu luật pháp của chúng ta đủ văn minh để trao quyền bào chữa, quyền được thông báo đàng hoàng và quyền bảo vệ tính mạng cho một lũ chuột phá hoại, thì không có lý do gì những con người đứng đây lại không được hưởng những quyền cơ bản tương tự. Đó thực sự là một nền tảng tư duy xuất sắc cho nhân quyền. Chuyến đi ngược dòng lịch sử kỳ lạ này đưa chúng ta đến một câu hỏi cuối cùng, một câu hỏi khá nhức nhối. Chúng ta cười khi thấy người xưa đi mặc quần áo cho một con lợn rồi đem treo cổ, hay cãi nhau tay đôi bảo vệ bọn chuột. Thế nhưng, hãy nhìn lại thời hiện đại xem. Mỗi khi đối mặt với một cuộc khủng hoảng kinh tế bất thình lình hay một đại dịch bùng phát diện rộng, chúng ta phản ứng thế nào? Chúng ta cũng lao vào đẻ ra vô số các ủy ban, hàng đống quy định, giấy tờ và những quy trình hành chính dài vô tận. Phải chăng ẩn đằng sau mớ thủ tục giấy tờ của thế kỷ 21 này, chúng ta cũng chỉ đang thực hành lại đúng các nghi lễ tâm lý của người xưa? Chẳng qua là chúng ta đang tự huyễn hoặc bản thân bằng một ảo giác rằng mình vẫn đang kiểm soát được vạn vật sao? Đây chắc chắn là một góc nhìn cực kỳ thú vị để mọi người cùng suy ngẫm. Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích hôm nay.